đấy thì người ta đã chuyển đi cái nhà tù với lại bãi rác chuyển đi mấy năm nay rồi. Nơi đây từng đặt một trại giam mà ngày trước người dân gọi là trại giam Phước Cơ, ngay bên cạnh là khu tập kết rác thải. Hiện giờ khu vực này đã bỏ trống, cỏ mọc dày đặc. Bố mình ngày trước đã từng đạp xe vào khu vực này để khám phá. Khi đi tập thể dục buổi sáng, bố nói khi tới khu vực trại giam thì nghe tù nhân gọi với ra: "Ông già, có điếu thuốc không cho xin?" Thì bây giờ mình cũng trở lại ngay cái cầu Gò Găng này, các bạn nhìn này, ngay cái phía cầu Gò Găng, nơi mà sáng nào bố mình cũng dậy 5 giờ là bố mình đi lễ về là đạp xe từ nhà mình đi lên cầu Gò Găng là cỡ khoảng 20 phút, 15-20 phút đấy các bạn, đi xe đạp. Thì lên tới đây thì buổi sáng rất là trong lành, mát, thì bố mình có tập thể dục cho nó khỏe tinh thần. Buổi chiều ấy các bạn, giờ này là cũng khoảng gần 5 giờ rồi, chiều đến thì công trình người ta bắt đầu người ta nghỉ việc, gió rất là mát các bạn ạ. Mình đi trên cầu Gò Găng này, một là buổi sáng, hai là buổi chiều, trời mát, thanh, đẹp, trong lành, nên là bố mình thích lên đây tập thể dục là như vậy đấy các bạn ạ. Khoảng 10 năm về trước, khu vực cầu Gò Găng vào buổi sáng sớm khá yên tĩnh. Đây là nơi mà sáng nào bố mình cũng đạp xe lên trên giữa cầu tập thể dục. Đến nỗi người đi đường biết bố luôn. Họ còn nói với nhau, sáng nào cũng thấy có một ông già cầm 2 cục tạ nhỏ đứng giữa cầu tập. Cảm ơn chú Dũng đã lưu giữ những tấm hình này về bố của tụi cháu. Bố mình là người đội nón màu hồng đỏ. Phía dưới khu vực cầu là các làng bè, làng chài. Nơi đây cũng là điểm du lịch cho du khách về tham quan, thưởng thức các loại hải sản tươi sống. Hiện tại, khu vực cầu Gò Găng này đang được thi công mở rộng đường xá. Đi ngược về một đoạn sẽ là khu chợ Èo Ông Từ. Đây là khu chợ mà ngày trước bố thường ghé chợ để mua các loại khoai mì, củ sắn, bắp ngô về luộc ăn vào giấc trưa chiều. Bây giờ chợ Èo Ông Từ đã tấp nập phát triển hơn trước. Hello, xin chào các bạn trên kênh Cuộc Sống Hai Chị Em. Thì hôm nay thì chị em mình đi theo dấu chân của bố mình. Lúc mà bố mình còn sống các bạn thì rất là thường xuyên đi cái con khung đường này để tập thể dục vào mỗi sáng sớm hoặc là một buổi chiều mát. Từ khu vực cầu Gò Găng, rồi khu vực Èo Ông Từ, Hải Đăng đến Phước Cơ. Thì ngày hôm nay đây là lần đầu tiên mình được đến ngôi nhà thờ giáo xứ Thánh Đường Hải Đăng. Các bạn nhìn thấy không gian nhà thờ Hải Đăng rất là đẹp. Các bạn nhìn thấy ở phía dưới bên cạnh mình là bé Bin rất là ngoan các bạn ạ. Các bạn ơi, phía sau của mình á, là hang đá. Thì hang đá của ở giáo xứ Hải Đăng đã hoàn thiện rồi các bạn ạ. Đã có Chúa Giêsu hài đồng, Đức Mẹ Maria và Thánh cả Giuse. Nhưng mà vì chị em mình đi vào tầm cái khoảng chiều nên chưa có lên ánh đèn. Mình nghĩ là nếu mà buổi tối lên ánh đèn thì rất là đẹp các bạn ạ. Đứng cái trước cái khung cảnh tĩnh lặng của giáo xứ Hải Đăng khiến cho lòng mình cảm thấy rất là bình yên. Hơn nữa là cái sự xôn xao, vui mừng khi mà đại lễ Chúa Giáng sinh gần sắp tới. Còn các bạn nhìn thấy phía sau mình không? Nhà chờ phục sinh. Lúc nãy khi mà mới bước vào cái ngôi thánh đường giáo xứ Hải Đăng này các bạn, mình nhìn thấy cái chữ nhà chờ phục sinh thì mình cứ nghĩ là cái này là chắc là khi mà Chúa chịu chết ấy, thì sẽ đặt Chúa ở trong khu vực nhà chờ phục sinh. Thì mình nghĩ như vậy, đến khi mà nghe chị gái của mình nói cái nhà chờ phục sinh đó cũng là cái nhà đặt hài cốt, thì mình mới biết đó là cũng là nhà di cốt đó các bạn. Các bạn ơi, các bạn cũng nhìn ở cái phía sau lưng của mình đấy các bạn. Đấy là cái tháp chuông của nhà thờ. Các bạn nhìn thấy nó đẹp cổ kính không các bạn? Mình nghĩ đây là xây theo lối kiến trúc của kiểu Âu Châu á các bạn ạ. Còn các bạn nhìn thấy phía sau lưng của mình á, cái dãy nhà đó
là cái ngôi thánh đường cũ á các bạn. Bây giờ hiện tại cái khu vực đó được dành cho khu vực để học nhà giáo lý á các bạn. Các bạn ơi, thì mình đang đứng rất gần với tượng Đức Mẹ Maria. Đây là cũng là một trong những cái điểm chung của tất cả nhà thờ Công giáo. Thường thì sẽ luôn có Đức Mẹ Maria ở phía bên ngoài ngôi thánh đường. Còn phía kế bên mình là hình ảnh Chúa Giêsu đang cầu nguyện, cũng là tượng trưng cho hình ảnh trong Kinh Thánh. Chúa Giêsu cầu nguyện tại vườn cây dầu. Đặc biệt một cái ở đây nữa các bạn là có 14 chặng đường thánh giá ở phía ngoài khung cảnh của nhà thờ luôn các bạn ạ. Tiếp theo chị em mình sẽ tiến về giáo xứ Phước Lâm thuộc xã Phước Hưng, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Đi qua giáo xứ Phước Lâm sẽ qua khu vực cầu Cửa Lấp. Các bạn ơi, thì hai chị em mình cũng đã đặt chân được đến giáo xứ Phước Lâm. Mình có đứng ngay chỗ cũng bên hông của nhà thờ, thì cũng có gồm Thánh Phaolô và Phaolô. Mình đang đứng sát một thiên thần. Từ khoảng năm 2003, rất đông giáo dân từ miền Bắc, miền Trung và các vùng lân cận đến sinh sống và gia nhập giáo xứ. Đây là hình ảnh ngôi thánh đường giáo xứ cũ mình đã trích dẫn từ nguồn giờthánh.com và hình ảnh ngôi thánh đường của hiện tại như các bạn đã thấy. Đời sống kinh tế của giáo dân ngày nay đa số sống bằng nghề làm biển, chế biến hải sản và chăn nuôi. Đây là hình ảnh tái hiện lại cảnh thiên thần Gabriel truyền tin cho Đức Mẹ. Sau ngày truyền tin, Đức Mẹ đã lên đường đi thăm người chị họ của mình là bà Elizabeth. Sau đó, Đức Mẹ trở về và đã hạ sinh Chúa Giêsu nơi máng cỏ hang lừa tại Bê-lem. Biết được hài nhi Giêsu đã được sinh ra, ba vua đã tới bái lạy người theo chỉ dẫn của ngôi sao. Cũng trong đêm đông giá rét, Thiên thần Chúa đã mách bảo thánh Giuse mang hài nhi và mẹ người trốn sang Ai Cập để tránh sự truy bắt của vua Hêrô-đê tìm giết các con trẻ từ dưới 2 tuổi. Sau đó, gia đình thánh gia đã sống ẩn dật tại Nazareth thuộc vùng Galilee, Israel. Thánh Giuse, người gìn giữ đấng cứu thế, làm nghề thợ mộc. Mẹ Maria lo việc nội trợ. Chúa Giêsu lớn lên trong cảnh đơn nghèo, được giáo dục như các trẻ cùng trang lứa, nhất là học hỏi kinh thánh. Người cũng học nghề thợ mộc với thánh Giuse. Hồi nãy hai chị em mình có đi tham quan khung cảnh của nhà thờ hang đá, thì em mình cũng có quay lại cảnh hang đá thì nhìn rất là đẹp, lung linh huyền ảo. Mình lần đầu tiên mình cũng đặt chân đến giáo xứ Phước Lâm này trong dịp đại lễ mừng Chúa Giáng sinh. Mình thấy cái không khí rất là nô nức, đẹp, diễn cảnh từ lúc mà Đức Mẹ, khi mà thiên thần truyền tin cho Đức Mẹ, mình đứng đó mình cũng đọc kinh và cầu nguyện. Mình thấy tâm hồn mình nó rất là gọi là xao xuyến. Bây giờ hai chị em mình cũng sẽ đi về thôi nha các bạn. Thì mình hẹn các bạn vào clip ngày mai. Mình chúc các bạn một buổi tối thật là vui vẻ và đón chuẩn bị tâm hồn để đón mừng đại lễ Chúa Giáng sinh nha các bạn. Hẹn gặp các bạn. Nếu các bạn có yêu thích kênh Cuộc Sống Hai Chị Em, chúc các bạn một buổi tối tốt lành. Bye bye.